Trang thơ cho người trẻ. Bảy sắc cầu vồng, hạnh phúc tươi hồng. Con đường nào ta đi với bàn chân nhỏ bé, con đường chiều thủ đô, con đường bụi mờ. Con đường tuổi mang tre, nắng vàng tươi đẹp đẽ, bóng người dài trên hè, con đường tình ta đi. Cùng sánh bước trên đường xưa lối cũ, gió êm ru hàng me giữa trưa hè, mưa nhẹ nhẹ thỏ thẻ cùng chú ve, như hòa nhịp tiếng anh hát khe khẽ. Em lắng nghe lòng rộn rã vui vẻ, nhớ tình mình từ những chiều tan học, tay trong tay chung một con đường về, vai kề vai tâm sự rồi tỉ tê. Anh thường nói đời dâu bẻ nhiêu khê, nhưng sau cơn mưa sẽ thấy cầu vồng sắc màu lung linh, tình yêu thắm nồng, hạnh phúc tươi hồng xua tan niềm đau. Anh nhìn em với ánh mắt thật sâu, đúng thế đấy em, Don Platon đã nói, nếu muốn nhìn thấy cầu vồng, bạn phải biết chấp nhận những cơn mưa. Mưa mang đến những cung bậc cảm xúc, khi thì lãng mạn, lúc buồn man mác, khi rơi nhẹ nhàng, lúc xé tan tác, như mưa cuộc đời trong kiếp con người. Cơn mưa cuộc đời chơi vơi tả tơi, cơn mưa cuộc đời chờ đợi xa vời, cơn mưa cuộc đời rã rời mệt mỏi, cơn mưa cuộc đời tâm tối trùng khơi. Em thấy đó, chẳng mấy ai thích ngày giông bão nổi, chẳng mấy ai mong mưa dầm ướt đẫm, chẳng mấy ai trông đất trời tối sầm, chẳng mấy ai chờ sấm chớp cuồng phong. Thế nhưng cầu vồng với bảy sắc màu lung linh là kết tinh của mưa dầm nắng ấm. Mưa càng to, giọt mưa đọng càng nhiều, nắng vàng tươi khi ló đầu xuất hiện, tạo nên cầu vồng thật là tuyệt diệu. Cầu vồng vắt mình trên áng mây cao, là cầu nối chân trời lại với nhau, đẹp rạng ngời tỏa ánh sáng muôn nơi, xóa đêm tối sau mưa gió tơi bời. Cuộc đời như hoàn toàn được biến đổi, thêm lạc quan, vượt nguy khó gian nan, càng mạnh mẽ thoát đau khổ ê chề, đầy hy vọng tiến bước trong hân hoan. Đúng vậy, muốn cầu vồng cần cả mưa và nắng, muốn hạnh phúc trải qua đắng và cay. Hạnh phúc tươi hồng có trong cuộc sống là những trải nghiệm góp được của mình, là những nỗ lực, phấn đấu, hy sinh, là những thành quả từ máu và nước mắt.
Em biết không, hai người quan sát cùng một cầu vồng nhưng không thể thấy sắc màu giống nhau. Hạnh phúc cũng giống như thế đấy em. Cảm giác, cảm xúc mỗi người khác nhau, cho nên phải biết cố gắng hăng say, tự rèn luyện bản thân mình từng ngày để dựng xây hạnh phúc thật đẹp tươi. Như người Anh cũng thường hay nói, Life is too short to miss out on being really happy. Cuộc đời quá ngắn ngủi để bỏ lỡ đi hạnh phúc đích thật. Mưa ngừng rơi, giọt nắng vương trên lá. Từ xa xa, cầu vồng đã hiện ra. Cõng trên mây, ôi thật tuyệt vời quá, như chúc mừng hạnh phúc của nhân gian. Với trọn tâm tình, cảm tạ tri ân, anh và em cùng dâng lời hòa ca. Lạy Chúa Giêsu, con tin tưởng nơi Chúa. Lạy Chúa Giêsu, con tin thác vào Chúa. Vì ngoài lòng Chúa xót thương, không còn nguồn hy vọng nào. Chúng con đặt vào Chúa lòng tin thác của mỗi chúng con.